Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người đầu tháng thật nhiều sức khỏe, mọi sự thành công. Các chị em phụ nữ nhất định phải nấu món này cho mình nha. Một món ăn vừa giòn ngon, vừa mát lạnh, lại giúp da căng bóng. Ăn chung với cả gia đình đều được, không kém phần sang trọng để đãi khách. Đó là món chè dưỡng nhan bong bóng cá sữa tươi. Để hôm nay em Linh nấu cho mọi người tham khảo nha. Cái này là bong bóng cá. Bong bóng cá hơi to vì lần trước em Linh nấu súp gà bong bóng cá. Lần này em Linh còn một nửa thì em Linh sẽ làm món chè dưỡng nhan. Bong bóng cá này giá thành cũng không hề rẻ, 100g có giá khoảng tầm 200 mấy. Em Linh hôm nay chỉ dùng tới 50g thôi. Nếu mọi người thấy chi phí quá cao, có thể mua loại nhỏ hơn, thời gian ngâm nó sẽ nhanh hơn. Cái loại dày như thế này thì thời gian ngâm nó sẽ dài hơn. Bây giờ thì em Linh sẽ xử lý cái bong bóng cá này. Mình sẽ cho vào nồi 1 lít nước. Cho sẵn vào hấp. Mình bật lửa nấu sôi. Nước bắt đầu sôi thì mình cho dĩa bong bóng cá vào để hấp luôn. Phá cáo mình không cần phải rửa qua. Và mình đậy nắp lại hấp 30 phút. Mọi người lưu ý cái này giúp em Linh nha. Trong khi nấu cái món chè dưỡng nhan này, tất cả các cái dụng cụ mình dùng đến thì cũng không được dính mỡ nha mọi người. Nếu mà dính mỡ thì chè dưỡng nhan này của mình nó sẽ bị hư mất, kể cả đồ hấp hoặc là các cái dụng cụ đựng. Đủ 30 phút mình tắt bếp và mở nắp ra. Mình sẽ gắp cái bong bóng cá này cho vào thau nước đá luôn. Mình sẽ ngâm nước đá như thế này trong tủ lạnh 6 đến 8 tiếng đồng hồ. Sau khi ngâm qua một đêm nó vẫn còn rất là dày luôn. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đem đi luộc bong bóng cá này. Cho một ít nước vào nồi. Nấu sôi nước. Nước đã sôi thì mình sẽ cho cái phần bong bóng cá đã ngâm 8 tiếng vào đây luôn. Mình đậy nắp lại và nấu 3 phút. Sau 3 phút thì mình sẽ tắt bếp và ủ bong bóng cá trong nồi nước 2 tiếng đồng hồ. Mình cứ đậy nắp lại như thế này thôi. Ở đây thì mình sẽ có một ít táo đỏ để làm chè dưỡng nhan chung luôn. Táo đỏ này thì mình sẽ lấy 12 trái, mỗi hũ thì mình sẽ làm 1 trái. Táo đỏ này thì mình đã bỏ hột luôn. Khi mà mình ăn cái hột táo thì sẽ nóng trong người lắm. Mình sẽ nấu nước đường ha. Mình cho vào nồi 500ml nước lọc. Và 75g đường phèn. Mình sẽ nấu tan cái phần đường này. Đường đã tan hết rồi thì mình tắt bếp và để ra để tí nữa mình cho vào hũ chè. Sau khi ngâm được 2 tiếng rồi thì mình sẽ mở nắp ra và lấy phần bong bóng cá ra luôn. Thường là sẽ phải cho gừng để khử đi mùi tanh. Với món này thì mình không thể cho gừng được, vì nếu mà cho gừng bám mùi gừng thì chè sẽ không ngon ha. Bây giờ thì mình sẽ đem bong bóng cá này đi rửa. Mình sẽ rửa bong bóng cá. Có cái phần nào màu vàng vàng á thì mình rửa bỏ luôn. Phần vàng mà mình để lại thì nó sẽ hơi bị tanh á, nên là mình cậy rửa luôn. Rắc khô. Đây là phần bong bóng cá mình đã rửa xong rồi. Sau khi ngâm, bong bóng cá của mình có trọng lượng là 150g. Bây giờ thì mình sẽ cắt thành những cái miếng nhỏ để cho bong bóng cá của mình nó ra nhiều gelatin hơn. Mình để nguyên cái thì gelatin của mình nó sẽ không ra được nhiều, bằng việc là mình cắt ra như thế này nha. Sau khi mình cắt xong thì mình sẽ chuẩn bị cho vào hũ. Ở đây thì mình sẽ có một ít nhãn nhục. Nếu như mọi người muốn cho cái phần chè dưỡng nhan sữa tươi của mình nó được trắng hơn thì mình sẽ không bỏ nhãn nhục thôi. Nhưng mà nếu mà mình bỏ nhãn nhục thì cái dưỡng nhan của mình nó sẽ đậm đà hơn và ngọt hơn một tí xíu nha. Nhà em Linh thì thích ăn ngọt nên là em Linh sẽ cho thêm phần nhãn nhục. Nếu như mọi người không thích cho nhãn nhục vẫn được nha. Ở đây thì em Linh chuẩn bị 12 cái hũ da u ha. Hũ này là hũ 100ml nha mọi người. Và em Linh sẽ cho phần táo tàu, nhãn nhục và bong bóng cá vào. Mình sẽ chia đều cho từng hũ. Sau đó thì mình sẽ cho nhãn nhục luôn. Nhãn nhục thì em Linh sẽ cho một ít thôi. Mình cứ chia đều. Tùy mình muốn ăn ngọt nhiều hay là ngọt ít. Sau khi cho nhãn nhục rồi thì mình sẽ cho đến phần bong bóng cá vào luôn. Mỗi hũ thì mình sẽ cho khoảng tầm 10 đến 12g thì nó mới đủ đông lại nha. Nếu mà mình cho ít quá thì nó sẽ không đông lại được nha mọi người.
Ở đây mình có khoảng tầm 600ml nước đường thì mình sẽ chia cho vào các hũ đều nhau luôn. Mỗi ly mình sẽ cho khoảng 50ml. Giờ thì mình sẽ cho hũ vào sẵn nha. Sau khi cho vào sẵn thì mình sẽ dùng muỗng đè bong bóng cá chìm xuống phần nước đường nha. Rồi mình sẽ đem sẵn đi hấp. Mình sẽ cho nồi lên hấp. Mình sẽ nấu nước sôi trước. Nước bắt đầu sôi mình sẽ cho sẵn vào hấp. Mình sẽ đậy nắp lại luôn. Hấp trong vòng 60 phút. Sau 1 tiếng thì mình sẽ tắt bếp, mở nắp cho giữ nhang nguội. Mình cho sẵn ra, chờ cho hũ thật là nguội thì cho sữa tươi vào. Nếu cho lúc nóng, sữa sẽ dễ bị hư nha. Phần hấp của mình đã nguội rồi thì mình sẽ cho sữa tươi. Ở đây thì em dùng sữa tươi ít đường hoặc là không đường đều được. Nếu như mọi người ăn không ngọt á thì mọi người có thể dùng không đường luôn nha. Mình sẽ cho gần đầy với cái hũ này luôn. Nó khoảng tầm nửa hũ á mọi người. Tại vì cái phần hấp của mình đã được một nửa rồi. Và mình sẽ khuấy lại luôn. Khuấy đều lại thêm một lần nữa thôi. Mình dùng nhãn nhục thì cái phần sữa của mình nó sẽ không được trắng giống như là ở ngoài tiệm người ta làm, người ta không cho nhãn nhục thì nó sẽ trắng ha. Mình đậy nắp lại. Và cho vào ngăn mát tủ lạnh một đêm để phá cáo được đông lại. Sau một đêm thì em Linh sẽ lấy ra cho mọi người xem. Đó, em Linh sẽ mở ra. Nó cũng đông lại rồi nha mọi người. Bong bóng cá của mình nó càng ra nhiều chất gelatin đó thì của mình nó sẽ càng đông nhiều hơn ha. Cái này mình bỏ nhãn nhục nên là nó sẽ hơi vàng một tí xíu. Được nha chị em. Bong bóng cá chứa nhiều collagen tự nhiên, rất tốt cho da, nhất định phải tự nấu cho mình và gia đình nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video. Nhớ đăng ký kênh để xem thêm nhiều video nấu ăn bổ dưỡng nha.